Con cả bố biết con chịu thiệt thòi. Nhưng em trai con là thằng con trai duy nhất trong nhà. Nhà họ Tô chúng ta còn trông chờ nó nối dõi tông đường. Mùi thuốc lá sợi nồng nặc khiến Tô Hồng Ngọc hơi đau đầu. Không ngờ cô lại trọng sinh rồi. Giây trước cô vừa bị đăng xuất vì cái lạnh dưới gầm cầu. Không ngờ được. Giây sau đã quay về năm cô 20 tuổi. Cô thực sự trọng sinh rồi. Trọng sinh vào đúng ngày cô vừa nhận được thông báo chuyển chính vào ngày thứ hai. Một bên người bố lấy danh nghĩa yêu thương để khuyên cô nhường lại công việc. Bên kia người mẹ lén lút đăng ký cho cô đi hạ hương. Kiếp trước trong mắt mọi người cô là đứa con cả khờ khạo, chỉ biết cắm đầu làm việc, hết lòng hy sinh, chịu đựng khổ cực ở nông thôn suốt 7 năm. Cuối cùng mang đầy bệnh tật mới được quay về. Nhưng chẳng ai ngờ tới, vào đúng đêm giao thừa gió tuyết mịt mù đó, em trai và em gái bất chấp cô đang bạo bệnh, vẫn nhận tâm đẩy người mặc phong phanh như cô đuổi thẳng ra khỏi nhà, khiến cô bị lạnh đến mức đang xuất dưới gầm cầu. Đúng là hai kẻ bạch nhã lang mà. Nhưng kiếp này, dù có nói gì cô cũng không làm cái tên đại oan trùng đó nữa. Cái gì mà bố mẹ em trai em gái, cút hết sang một bên đi. Sống lại một đời. Tô Hồng Ngọc này chỉ sống cho bản thân mình. Con cả con có đang nghe bố nói không đấy? Chẳng lẽ con muốn trơ mắt nhìn nhà họ Tô chúng ta tuyệt tự sao? Bừng tỉnh lại, Tô Hồng Ngọc nghe thấy tiếng của bố. Một giọng nói có chút thiếu kiên nhẫn. Ngẩng đầu lên, Tô Hồng Ngọc nhìn Tô Trường Minh với ánh mắt tỉnh táo, không còn lớp màng tình thân che mắt. Cô mới nhận ra, người bố của mình hóa ra lại là người đạo đức giả và ích kỷ như vậy. Bố nói câu này, cứ như thể nếu con không nhường việc cho Tô Hoành Trí, thì con sẽ trở thành tội nhân của cái nhà này vậy. Rõ ràng là do nó không có chí tiến thủ, đến cái bằng tốt nghiệp cấp 3 cũng không lấy nổi. Chẳng trách không có xưởng nào thèm nhận nó. Đối diện với đôi mắt trong veo của Tô Hồng Ngọc, Tô Trường Minh bỗng cảm thấy chột dạ lạ thường. Trong lòng ông ta luôn có cảm giác tự nhủ rằng đứa con gái trước mặt này hình như không còn giống như trước kia nữa. Tô Hồng Ngọc, sao mày có thể nói em trai mày như thế? Nó là em ruột của mày đấy. Cho dù nó có không cầu tiến, mày cũng không được nói nó như vậy. Nghe thấy những lời này, Tô Hồng Ngọc cười lạnh một tiếng. Em ruột thì có ích gì chứ? Chẳng phải chính nhờ ơn của đứa em ruột này mà cô mới bị lạnh đến mức đang xuất dưới gầm cầu sao? Đến bố mẹ ruột còn chẳng dựa dẫm được, huống hồ gì là em trai ruột. Đôi khi Tô Hồng Ngọc cũng nghi ngờ liệu mình có phải con ruột của họ hay không. Con chỉ nói sự thật thôi. Sao lại không được nói chứ? Bố phải hiểu là con nói vậy cũng là vì muốn tốt cho bố mẹ thôi. Em trai có tiền đồ hay không thực ra chẳng liên quan gì đến con cả. Con chỉ là con gái thôi. Cùng lắm thì 2 năm nữa tìm người gả đi là xong. Khi đó con không còn là người nhà họ Tô, mà là con dâu nhà người ta rồi. Tô Hoành Trí không cầu tiến cũng được, là kẻ vô dụng cũng chẳng sao. Người phải chịu khổ cùng nó chính là bố mẹ. Chẳng ảnh hưởng gì đến cuộc sống của con hết. Nhưng bố mẹ thì khác. Chẳng lẽ bố mẹ định thu dọn đống rác rưởi cả đời cho nó sao? Dù mày có gả đi thì vẫn là con gái của Tô Trường Minh tao. Chẳng lẽ mày muốn bất hiếu sao? Nghe lời bố đi, nhưng công việc đó cho em trai mày. Mày thông minh như vậy, chắc chắn có thể thi đỗ vào chỗ khác. Vòng tới vòng lui, cuối cùng vẫn là chuyện công việc. Chỉ tiếc là lần này Tô Hồng Ngọc sẽ không thỏa hiệp nữa. Con làm công nhân lâm thời lâu như vậy, khó khăn lắm mới có suất chuyển chính. Tại sao phải nhường cho nó? Chỉ vì nó có thêm 2 lạng thịt thôi sao? Đều là con cái của bố cả. Từ nhỏ đến lớn, con hiếu thảo với bố chẳng kém gì Tô Hoành Trí đâu. Tại sao bố cứ không muốn để con được sống tốt vậy hả? Chẳng lẽ con trai là con ruột của bố, còn con gái thì không phải sao? Dựa vào cái gì mà Tô Hoành Trí không nên thân, lại phải dùng công việc của con để lấp vào cái hố của nó chứ? Trong mắt Tô Trường Minh thoáng qua một tia chột dạ, nhưng rất nhanh đã lấy lại bình tĩnh. Tao là bố mày, mày bắt buộc phải nghe lời tao. Nếu mày còn nhận người bố này thì hãy nhường công việc lại cho em trai mày. Nếu bố đã không cần đứa con gái này nữa, vậy thì đoạn tuyệt quan hệ đi. Một người bố thiên vị như thế, con cũng không nhất thiết phải cần. Tô Trường Minh nổi trận lôi đình. Mày nói cái gì? Muốn làm loạn rồi đúng không? Lại dám nói ra những lời như vậy. Xem hôm nay lão tử có xử lý mày không cái đồ danh con này. Trong lúc không kịp phòng bị, chiếc tẩu thuốc đập mạnh lên trán Tô Hồng Ngọc. Ngay lập tức xi dâu đỏ men theo trán chảy xuống. Chút hy vọng cuối cùng, thứ hy vọng mơ hồ chẳng thể gọi tên trong lòng, cuối cùng cũng hoàn toàn tan biến. Ta không cố ý. Cái đứa trẻ này, sao không biết đường mà tránh hả? Thật là, trong thâm tâm, ông ta cảm thấy dường như sắp có chuyện gì đó không ổn xảy ra. Thế nhưng Tô Hồng Ngọc chẳng thèm đếm xỉa đến ông ta, quay người đi thẳng ra ngoài. Mày đi đâu đấy? Chuyện công việc vẫn chưa nói xong mà. Tô Hồng Ngọc nhếch mép, nở một nụ cười lạnh lùng. Ông đúng là người bố tốt của tôi. Muốn công việc sao? Hừ.
Đừng hòng, cái đồ nghịch tử này. Mặc kệ Tô Trường Minh chửi bới thế nào, Tô Hồng Ngọc cũng không dừng bước. Cô phải chặn Triệu Phượng Mai lại trước khi bà ta đăng ký cho cô. Đi Hạ Hương. Vừa đến cổng văn phòng nhai đạo, nhìn thấy trên mặt Triệu Phượng Mai, nụ cười còn chưa kịp thu lại kia. Quả nhiên vẫn chậm một bước rồi sao? Nhìn thấy Tô Hồng Ngọc, Triệu Phượng Mai cũng vô cùng ngạc nhiên. Hồng Ngọc con, không phải con đang ở nhà sao? Sao lại chạy đến tận đây rồi? Nhìn dáng vẻ chột dạ, né tránh của Triệu Phượng Mai, lòng Tô Hồng Ngọc tức thì rơi xuống vực thẳm. Cho dù có được làm lại một lần nữa, cô vẫn không thể thoát khỏi số phận Hạ Hương sao? Vậy việc cô trọng sinh còn có ý nghĩa gì nữa? Bị ánh mắt chằm chằm của Tô Hồng Ngọc xoáy vào, Triệu Phượng Mai cảm thấy da đầu tê dại. Nhưng làm thì cũng đã làm rồi, vì con gái của mình, bà ta không hối hận. Nghĩ đến điều đó, Triệu Phượng Mai lập tức lấy lại vẻ hùng hổ. Bà là mẹ nó mà, bà bảo nó làm gì thì nó phải làm cái đó. Mày nhìn cái kiểu gì đấy? Bà già này đang hỏi mày đấy. Mày chạy đến đây làm cái gì? Chuyện bố mày nói, mày đồng ý rồi chứ? Con đến tìm mẹ lấy sổ hộ khẩu. Công việc có thay đổi nên cần dùng. Nghe thím Vương nói mẹ ở bên này, nên con qua đây xem thử thế nào. Đã đồng ý với bố mày rồi thì mau đi làm thủ tục đi. Cứ yên tâm, Hoành Trì sẽ nhớ ơn người chị này của nó. Vâng, giờ con đi qua cung Tiều xã một lát. Tối nay là món thịt kho tàu mừng cả nhà mình. Nhìn dáng vẻ hớn hở của Triệu Phượng Mai, lòng Tô Hồng Ngọc ngày càng lạnh lẽo. Nếu bọn họ đã vô tình thì đừng trách cô cạn nghĩa. Vâng, con biết rồi mẹ. Mau đi đi, muộn chút nữa là không mua được thịt ngon đâu. Đúng, mẹ phải đi ngay đây. Hồng Hà không thích ăn thịt quá dai. Mẹ phải chọn miếng thật ngon. Lời nói còn chưa dứt, Triệu Phượng Mai đã vội vã bước ra ngoài. Hồng Ngọc từ đầu chỉ cuối, bà ta chẳng hề để ý đến vết thương trên đầu cô. Thím ơi, cháu chào thím. Ba chị em cháu đều muốn vì sự phát triển của Tổ quốc mà góp chút sức, nên tự nguyện hưởng ứng lời kêu gọi, chủ động đăng ký Hạ Hương. Đây là số hộ khẩu của nhà cháu. Tiểu đồng chí thật có giác ngộ, không hổ là thanh niên tốt của thời đại mới. Ba chị em cùng nhau Hạ Hương, vừa có thể hỗ trợ xây dựng đất nước, vừa có thể giúp đỡ lẫn nhau. Thật tốt quá, chỉ là mở số hộ khẩu ra xem. Đỗ Tú Quyên sững người. Cháu tên là Tô Hồng Ngọc. Mẹ cháu đã báo danh cho cháu rồi. Bà ấy bảo nhà cháu chỉ có mình cháu Hạ Hương thôi mà. Đúng vậy, lúc nãy cháu vừa gặp mẹ trên đường. Số hộ khẩu này là bà ấy đưa cho cháu. Thím cũng biết người già có tuổi rồi, đôi khi suy nghĩ không được thông suốt. Nhưng giờ chẳng phải bà ấy cũng đồng ý rồi sao? Nếu không cũng chẳng đưa sổ hộ khẩu cho cháu rồi, đúng không ạ? Đúng rồi thím. Cháu có thể hỏi một chút, mẹ cháu báo danh cho cháu đi Hạ Hương ở đâu không ạ? Đỗ Tú Quyên ngơ ngác gật đầu. Mặc kệ chuyện này rốt cuộc là sao, cứ gom đủ chỉ tiêu người đi là được. Hóa ra là vậy. Không sao, chỉ cần các người bàn bạc xong là được. Còn về nơi cháu sẽ đi, cháu sẽ đi vùng Thiểm Bắc đó. Tuy hơi xa một chút, nhưng càng rèn luyện được con người. Thiểm Bắc, nơi đó từng là bắt đầu của cơn ác mộng kiếp trước của cô. Thím ơi, thím xem thế này được không? Em gái cháu muốn đi Thiểm Bắc, em trai cháu muốn đi Đại Tây Bắc, nhưng cháu lại muốn đi Đông Bắc. Thím xem có thể giúp cháu điều chỉnh lại không? Tô Hồng Ngọc lấy từ trong túi ra 2 đồng tiền cuối cùng của mình, nhét vào tay Đỗ Tú Quyên. Thấy Tô Hồng Ngọc hiểu chuyện như thế, nụ cười trên mặt Đỗ Tú Quyên càng thêm rạng rỡ. Dễ nói, dễ nói. Ba chị em cháu đã có giác ngộ như vậy, thím đương nhiên phải chiếu cố cháu một chút. Yên tâm, thím sẽ đổi cho cháu ngay. Nhưng đi Thiểm Bắc là 4 ngày sau xuất phát, đi Tây Bắc là 7 ngày sau xuất phát, còn đi Đông Bắc thì sáng sớm mai đã phải đi rồi. Cháu có chuẩn bị kịp không? Nghe thấy lời này, Tô Hồng Ngọc xúc động đến mức tay cũng run rẩy. Kịp ạ. Thím cứ yên tâm, cháu đã chuẩn bị xong xuôi cả rồi. Chắc chắn sẽ không làm lỡ hành trình đâu ạ. Vậy để thím làm thủ tục cho cháu ngay. 5 giờ sáng mai cháu ra ga tập trung để nhận vé tàu nhé. Còn 2 phần trợ cấp và giấy báo Hạ Hương nữa. Thím giao hết một lượt cho cháu luôn. Cháu cảm ơn thím đã quan tâm. Chút nữa cháu còn có việc nên xin phép đi trước ạ. Rời khỏi văn phòng phường, Tô Hồng Ngọc liền đi thẳng đến xưởng may. Đến xưởng may, cô nhớ lại, trước đây chị Lưu bên kho từng có nhắc qua một lần rằng chị ấy có người thân muốn mua lại một công việc. Dù là thật hay giả thì cũng coi như là có một mục tiêu. Chị Lưu ơi, giờ chị có đang bận không? Nghe thấy tiếng của Tô Hồng Ngọc, chị ấy hơi ngạc nhiên ngẩng đầu lên. Hồng Ngọc, sao em lại đến đây? Giờ chị cũng không bận lắm. Em tìm chị có việc gì à? Tô Hồng Ngọc đi đến trước mặt. Lúc này Lưu Thục Phấn mới nhìn thấy vết thương trên đầu cô.
Ôi trời đất ơi, sao lại ra nông nỗi này? Sao lại bị thương thế này? Mắt Tô Hồng Ngọc bỗng đỏ hoe. Cả buổi sáng nay, Lưu Thục Phấn là người duy nhất mở lời quan tâm đến cô. Chị Lưu ơi, vết thương này của em không sao đâu. Em đến đây là muốn hỏi chị một chuyện. Chị từng nói có người thân muốn mua việc làm. Có thật không chị? Thấy Hồng Ngọc lảng sang chuyện khác. Lưu Thục Phấn cũng không hỏi thêm nữa. Dĩ nhiên là thật rồi. Sao tự nhiên em lại hỏi chuyện đó? Chị Lưu thấy công việc của em thế nào? Việc của em thì đương nhiên là tốt rồi. Vừa nhẹ nhàng vừa sạch sẽ. Lương bổng cũng không hề ít. Đúng là một công việc đáng mơ ước. Gì thế? Chẳng lẽ em muốn bán việc à? Lưu Thục Phấn chỉ thuận miệng hỏi một câu, nhưng không ngờ rằng Tô Hồng Ngọc vừa nãy còn đang mỉm cười, bỗng trở nên nghiêm túc và chân thành lạ thường. Em nói thật đấy à? Em khó khăn lắm mới có được suất chuyển chính mà. Giờ đã có suất rồi. Em không cần phải sợ vụ hạ hương nữa. Tô Hồng Ngọc gật đầu. Chị Lưu, thật lòng em không giấu gì chị. Em cũng đã hết cách rồi. Bố em ép em phải nhường công việc lại cho em trai. Mẹ em lại lén đăng ký cho em đi hạ hương. Giờ em coi như đã rơi vào đường cùng rồi. Chỉ hy vọng có thể bán được công việc này để có ít tiền phòng thân. Chị cũng biết đấy, thủ tục chuyển chính của em còn chưa làm. Tô Hồng Ngọc tuy chưa nói hết câu, nhưng Lưu Thục Phấn đã hiểu rõ ý mà Tô Hồng Ngọc muốn diễn đạt. Mỗi nhà mỗi cảnh, khó nói thật đấy. Không phải chị nói đâu, nhưng bố mẹ em đúng là thiên vị quá mức rồi. Nhưng em đã nghĩ kỹ chưa? Công việc này một khi đã bán là mất luôn đấy. Tô Hồng Ngọc gật đầu lần nữa. Em nghĩ kỹ rồi. Chị Lưu, em cũng phải tính toán cho bản thân mình chứ. Trong xưởng mình ai mà không biết, lương mỗi tháng của em đều là do mẹ em lên lĩnh hộ. Đi làm hơn 1 năm nay, trong túi em chẳng để dành được đồng nào. Giờ em chỉ còn biết trông cậy vào việc bán chỗ làm này thôi. Được rồi, nếu em đã quyết, chị cũng không khuyên em nữa. Nói thật cho em biết, người muốn mua việc chính là cháu trai nhà ngoại chị. Nó vừa tốt nghiệp cấp 3 năm nay. Tính ra, nó với em trai em chắc là cùng trường đấy. Con có quen biết hay không thì chị không rõ lắm. Tô Hồng Ngọc mím môi, trong lòng thầm lo lắng. Vậy nếu không ổn, để em tìm người khác hỏi xem. Thời gian hơi gấp, em không mạo hiểm nổi. Đừng vội đi mà. Chị biết em sợ chuyện này bị lộ ra ngoài. Nhưng em yên tâm đi, chị không phải hạng người lèo mép đâu. Chuyện tìm việc, chị dâu chị đã sốt ruột bấy lâu nay rồi. Giờ khó khăn lắm mới gặp được mối tốt như em. Dù cháu chị có quen biết em trai em đi nữa, chị dâu chị cũng sẽ không buông tay đâu. Chị nhất định sẽ bảo chị ấy trả giá công bằng cho em. Nếu chị đã nói vậy, thế thì em không đắn đo nữa. Còn về công việc này của em, tình hình thị trường hiện giờ mọi người đều biết rõ. Em chuyển chính sẽ là công nhân chính thức, chưa tính trợ cấp và tem phiếu. Lương mỗi tháng là 29 đồng 8 hào. Công việc này em cũng không đòi cao, 1.000 đồng cộng thêm 100 cân lương phiếu toàn quốc. Bây giờ có thể làm thủ tục luôn. Như vị trí văn phòng của Tô Hồng Ngọc, ít nhất cũng phải 1.200 đồng khởi điểm. Nếu không gấp, bán giá 1.300 hay 1.400 đều được. Em nghiêm túc chứ? Chỉ lấy 1.000 đồng và 100 cân lương phiếu toàn quốc sao? Chị ấy là người đôn hậu. Nhà họ Lưu cũng không phải hạng người khắt khe, nên dù biết Tô Hồng Ngọc đang cần bán gấp, cũng không có ý định ép giá. Giờ Tô Hồng Ngọc chủ động nhượng bộ, Lưu Thục Phấn dĩ nhiên sẽ không từ chối. Em đương nhiên là nghiêm túc rồi. Em biết chị Lưu là người tốt, chắc chắn sẽ không để em chịu thiệt. Nhưng tình cảnh của mình em tự hiểu rõ. Đúng là em đang rất cấp, nên với mức giá này, đôi bên cũng coi như cùng có lợi. Lưu Thục Phấn gật đầu tán thưởng. Con bé này đúng là có bản lĩnh. Tương lai chắc chắn sẽ làm nên chuyện. Thế này đi, em đợi chị 2 phút. Chị đi xin nghỉ phép, rồi đưa em đi tìm chị dâu chị ngay. Vâng, vậy làm phiền chị Lưu quá. Nói là làm, nhờ có Lưu Thục Phấn làm cầu nối, Tô Hồng Ngọc đã thuận lợi bán được công việc của mình. Có số tiền và phiếu này rồi, dù có về nông thôn, cuộc sống của cô cũng không quá vất vả. Số tem phiếu trợ cấp của Nhai Đạo Biện đều là phiếu địa phương, nếu không dùng hết, đến nơi kia cũng sẽ vô tác dụng. Nghĩ đến đây, Tô Hồng Ngọc chuyển hướng đi về phía cung tiêu xã. Cách cung tiêu xã khoảng 5-60 mét, một bóng đen đột nhiên lao ra từ trong ngõ. Tô Hồng Ngọc, tầm này không phải mày nên ở xưởng làm việc sao? Sao lại ở đây? Có phải mày trốn việc không? Công việc này sắp là của tao rồi. Nếu may mà làm chuyện gì không tốt, ảnh hưởng đến tao, thì đừng trách tao không khách sáo. Tô Hồng Ngọc siết chặt nắm đấm.
Cô chỉ muốn xử lý cái thứ xúc sinh trước mắt này ngay lập tức. Cái gì mà công việc sắp là của mày? Công việc của tôi liên quan gì đến mày? Đừng có ở đây mà dở thói say rượu. Nhưng Tô Hoành Trí sau khi uống rượu lại càng khó nhằn hơn bình thường. Hắn túm chặt lấy cánh tay của Tô Hồng Ngọc, rồi lôi cô vào trong ngõ. Bộp một tiếng, Tô Hồng Ngọc bị Tô Hoành Trí hất văng vào tường. Tô Hoành Trí, mày phát điên vì rượu à? Muốn ăn đòn đúng không? Cô nhìn quanh bốn phía. Lúc này trong ngõ chỉ có cô và Tô Hoành Trí. Cô giơ tay tát thẳng vào mặt Tô Hoành Trí. Tô Hoành Trí vốn đang mơ màng, bị cái tát này làm cho tỉnh táo ngay lập tức. Tô Hồng Ngọc, mày chán sống rồi đúng không? Mà dám đánh tao? Đánh mày thì sao? Đánh mày không đáng à? Tô Hồng Ngọc vừa nói vừa giơ tay tát thêm cái nữa. Cái tát này khiến hai bên mặt đều đối xứng. Tiếp sau đó là một trận đòn. Tô Hoành Trí bị đánh đến mức nằm rạp xuống đất nôn thốc nôn tháo. Tô Hồng Ngọc vội né sang một bên, sợ mấy thứ bẩn thỉu đó bắn vào người mình. Tô Hoành Trí, chuyện hôm nay là bài học cho mày. Sau này còn dám dương nanh múa vuốt với tôi thì đừng trách tôi không khách sáo. Khụ khụ. Rượu trong bụng gần như đã bị nôn ra hết sạch. Hắn lảo đảo đứng dậy. Tô Hồng Ngọc, mày gan lắm. Dám đối xử với tao như vậy. Mày cứ đợi về đến nhà đi, xem tao thu xếp mày thế nào. Anh không nói tôi cũng quên mất. Tô Hồng Ngọc giơ tay chỉ vào trán mình. Thấy chưa? Vết sẹo này là do bố mày dùng tẩu thuốc đập ra đấy. Người ta bảo trả nợ thì con phải trả. Tao không đánh được Tô Trường Minh thì tao sẽ đòi lại từ trên người mày vậy. Tô Hồng Ngọc vừa nói vừa lao nhanh tới phía trước. Tô Hoành Trí hoàn toàn bị quật ngã xuống đất. Nhìn Tô Hoành Trí nằm dưới đất la hét thảm thiết, Tô Hồng Ngọc thấy cực kỳ sảng khoái. Trận đòn hôm nay coi như là chút lãi suất mày nợ tao. Sau này thế nào thì còn tùy vào số kiếp của mày thôi. Đội trưởng, nhìn cô bé kia có vẻ yếu đuối, mà lúc ra tay cũng chẳng nể năng gì cả. Anh nhìn cô ấy đánh người ta kìa. Uổng công vừa rồi tôi còn lo lắng cho cô ấy. Đúng là không thể trông mặt mà bắt hình dong. Trong một tòa nhà nhỏ bên phải con ngõ, hai người đàn ông đang cầm ống nhòm thu trọn mọi cảnh tượng vừa rồi vào tầm mắt. Người được gọi là đội trưởng không hề đáp lại, chỉ tiện tay ném ống nhòm lên bàn, rồi quay người bước ra ngoài. Đội trưởng, anh đi đâu đấy? Ăn tối. Cùng với tiếng cửa đóng lại, Giang Triệt bất lực lắc đầu. Đội trưởng cái gì cũng tốt, chỉ mỗi tội tính cách quá lạnh lùng. Nếu không thì với gương mặt điển trai đến mức vô thực của anh ấy thì đã sớm cưới được vợ rồi. Cũng chẳng để đến mức già đầu mà vẫn bị cấp trên giục cưới. Thật là bi thảm. Anh hai, sao anh lại ra nông nỗi này? Đừng nhắc nữa, chẳng phải tại con khốn Tô Hồng Ngọc đó sao? Không biết này nó phát điên cái gì mà lại dám ra tay đánh anh. Anh bảo vết thương này là do chị cả đánh á? Chị cả cái gì? Chị cả cái nỗi gì? Nó chỉ là một đứa con hoang thôi. Em không được gọi nó là chị cả. Nghe rõ chưa? Đã thế này rồi thì đừng cáu kỉnh nữa. Em đỡ anh về nhà. Có chuyện gì về nhà rồi hãy nói. Vừa mới bước vào sân, hai người đã ngửi thấy mùi thịt thơm nồng nặc. Mẹ đang làm gì thế? Sao mà thơm thế này? Tô Hồng Hà buông tay đang dìu Tô Hoành Trí ra, một mình chạy tót vào trong bếp. Hồng Hà về rồi đấy à? Hôm nay mẹ săn được miếng thịt ba chỉ ngon lắm. Tối nay mẹ làm thịt kho tàu cho các con ăn. Thật à? Thế thì tuyệt quá. Lâu lắm rồi con chưa được ăn thịt kho tàu. Tô Hoành Trí bị bỏ lại phía sau, rõ ràng là càng giận dữ hơn. Cả người gã tỏa ra một luồng oán khí. Tô Hồng Hà nghe thấy tiếng quát của anh hai. Tô Hồng Hà liền giật bắn cả mình. Anh hai, em không cố ý đâu. Tại em ngửi thấy mùi thịt nên phấn khích quá, nhất thời quên mất anh. Lúc này, Triệu Phượng Mai cũng nhìn thấy tình trạng thảm hại của con trai, vội vàng chạy lại đón. Con trai, sao lại ra nông nỗi này? Đứa nào đánh con thành ra thế này? Trời đất ơi! Chuyện này quá đáng lắm rồi. Nhìn vết thương trên mặt này, thế này chẳng phải là hỏng hết mặt mũi rồi sao? Nhìn bộ dạng mặt mũi bầm dập của con trai, Triệu Phượng Mai xót con đến phát điên. Là Tô Hồng Ngọc. Tô Hồng Ngọc đánh con. Mẹ phải đòi lại công bằng cho con. Con nói cái gì? Vết thương này là do Hồng Ngọc đánh. Nó lấy đâu ra cái gan lớn như thế? Chắc là nó chán sống rồi. Chính là nó đánh. Con vừa mới đi ăn với mấy người bạn ra thì thấy Tô Hồng Ngọc đang đi lảng vảng trên đường. Còn Tốt Bụng lại gần nhắc nhở nó. Lúc đó đang là giờ làm việc, bảo nó đừng có trốn việc để tránh làm ảnh hưởng đến con. Dù sao thì công việc đó của nó cũng sắp là của con rồi. Ai ngờ đâu, nó chẳng nói chẳng rằng tát con 2 phát. Con bảo đó là việc của nó, không liên quan gì đến con. Nghe thấy lời này,
Đầu óc Triệu Phượng Mai bỗng chốc ù đi. Con nói cái gì? Sáng nay con đi uống rượu với bạn à? Con không cùng chị cả đến xưởng may chuyển chính công tác sao? Chuyển chính công tác? Làm gì có ạ? Chẳng phải bố bảo 2 ngày nữa mới đi sao? Nghe thấy lời này, Triệu Phượng Mai tức khắc cuống quýt hẳn lên. Không đi chuyển chính công tác? Vậy nó đòi tao cái sổ hộ khẩu làm gì? Con nhỏ này dám cả gan nói dối. Thật là càng lúc càng không ra thể thống gì. Đồ quan trọng như sổ hộ khẩu không thể để trong tay nó được. Chưa kịp bước chân ra khỏi cửa, Tô Hồng Ngọc đã tự mình quay về. Cái con danh này, mày còn dám bắc mặt về đây à? Tao hỏi mày, sổ hộ khẩu đâu? Mày lừa lấy sổ hộ khẩu từ tay tao là muốn làm cái gì? Tôi đã tự tách hộ khẩu của mình ra riêng rồi. Như vậy sau này dùng cho tiện, khỏi phải mất công hỏi bà. Phiền phức lắm. Cái đồ con danh vô ơn báo nghĩa này, đang yên đang lành tách hộ khẩu làm cái gì? Muốn làm phản rồi có đúng không? Hừ, Tô Hồng Ngọc cười lạnh một tiếng. Bây giờ là xã hội chủ nghĩa. Mẹ à, bà nói năng nên chú ý một chút, để người khác mà nghe thấy. Nhẹ thì nói là giác ngộ tư tưởng có vấn đề, nặng hơn nữa thì biết đâu chừng cả nhà này đều phải theo bà đi bị phe đấu đấy. Từng này tuổi rồi, sao lại không biết chừng mực thế nhỉ? Mày, Triệu Phượng Mai bị mấy lời này làm cho nghẹn họng. Bà ta chỉ là lỡ miệng nói ra, vậy mà cái đồ nghịch tử này dám đem đạo lý ra áp chế bà. Lão nương thấy mày ngứa ra rồi đấy. Miệng toàn lời nói dối không nói, lại còn dám động tay động chân với em trai. Mày xem mày đánh Hoành Trí thành ra thế này đây. Hôm nay lão nương mà không dạy dỗ mày một trận thì mày chưa biết tại sao hoa lại đỏ đâu. Triệu Phượng Mai vừa nói, vừa lấy cái chổi bên cạnh lao tới đánh Tô Hồng Ngọc. Tô Hồng Ngọc bây giờ không còn là kẻ ngốc của kiếp trước nữa. Cái chổi của Triệu Phượng Mai vừa quăng tới, Tô Hồng Ngọc lách người một cái đã né được sang bên cạnh. Một đòn đánh hụt, Triệu Phượng Mai càng thêm tức giận. Bà ta vung chổi, một lần nữa lao về phía Tô Hồng Ngọc mà đánh. Chỉ thấy Tô Hồng Ngọc nhanh chân né tránh. Chát một tiếng, cái chổi đánh thẳng lên người Tô Hoành Trí. Anh, theo sau một tiếng hét thảm, Tô Hoành Trí lại ngã nhào xuống đất. Tô Hồng Hà đứng ở cửa bếp chứng kiến cảnh này, hoàn toàn sững sờ. Không ngờ hôm nay chị cả lại mạnh mẽ như vậy. Đánh anh hai đã đành, giờ đến cả uy nghiêm của mẹ mà chị ta cũng dám thách thức. Là con gái rượu của mẹ. Tô Hồng Hà làm sao có thể khoanh tay đứng nhìn. Chị cả, chị đang làm cái gì vậy? Chị nhìn xem chị khiến mẹ tức giận đến mức nào rồi. Còn cả anh hai nữa, anh ấy bị chị đánh ra nông nỗi này rồi, vậy mà chị vẫn không chịu buông tha cho anh ấy. Đồ xui xẻo này. Lão nương kiếp trước đã tạo nghiệp gì không biết, mà lại vớ phải cái lại như mày. Mau quỳ xuống xin lỗi em trai mày ngay, rồi ngày mai dẫn em trai đi bàn giao công việc. Nếu không đợi đến khi bố mày về, sẽ có chuyện hay cho mày xem đấy. Lại nghe mẹ nhắc đến chuyện công việc của chị cả, trong lòng cảm thấy không thoải mái. Mẹ, công việc của chị cả cũng không hợp với anh hai đâu. Hay là để con đi bàn giao với chị cả đi. Con giỏi hơn anh hai nhiều. Anh ấy ngay cả bằng tốt nghiệp cấp 3 còn chưa lấy được. Ít nhất con vẫn còn có bằng tốt nghiệp. Triệu Phượng Mai còn chưa kịp mở lời, Tô Hoành Trí đã xù lông lên trước. Tô Hồng Hà, mày có biết xấu hổ không hả? Cái đô con cái như mày mà cũng muốn tranh với tao sao? Tao là con trai, mày biết không hả? Sau này người nối dõi tông đường cho nhà họ Tô là tao. Muốn tranh với tao thì cũng nên biết tự lượng sức mình đi. Đừng tưởng bình thường mẹ chiều mày là mày có thể coi trời bằng vung nhé. Muốn cướp công việc của tao à? Đừng có mơ, công việc của anh cái gì chứ? Đó là của chị cả. Chị cả bảo nhường cho ai thì là của người đó. Liên quan gì đến anh? Tô Hồng Hà vẻ mặt nịnh bợ nhìn về phía Tô Hồng Ngọc. Chị cả, em hứa với chị, chỉ cần chị giao công việc đó cho em, sau này em nhất định sẽ đối xử tốt với chị nhất trên đời. Lúc nhận lương tháng nào em cũng mua quần áo mới cho chị, còn mời chị ăn toàn món ngon nữa. Tô Hồng Ngọc cười lạnh một tiếng. Đối với đứa em gái này, cô luôn đáp ứng mọi yêu cầu. Nhưng cuối cùng thì sao? Tiền là của mình, việc mình đăng xuất cũng có phần của nó. Tự tôi dùng tiền lương của mình, ăn ngon mặc đẹp không phải tốt hơn sao? Tại sao phải đợi cô ban phát? Thế sao mà giống nhau được? Dù sao thì công việc này chị cũng không giữ được nữa. Thay vì đưa cho anh hai, thà đưa cho em còn hơn. Hồng Hà, con đừng có quấy rầy nữa. Xen vào làm cái gì không biết. Chuyện công việc là do bố con quyết định rồi. Đừng có ở đó mà tranh giành. Bố đúng là thiên vị mà. Thôi đừng có làm loạn nữa. Về phòng con đi. Mẹ mới mua kẹp tóc mới cho con ở cung tiêu xã kia. Thật à? Thật không mẹ? Không lừa con đâu, mau vào xem đi. Được rồi, vậy con không thèm xen vào nữa. Sau khi đuổi khéo đứa con gái út, Triệu Phượng Mai lại bắt đầu dạy đời Tô Hồng Ngọc. Mày là chị cả trong nhà, suốt ngày không biết làm gương cho tốt, lo chăm sóc các em,
Giờ còn dám tác động vật lý em trai ruột đến nông nỗi này. Mày không thấy cắn rứt lương tao mà. Công tao một tay nuôi nấng mày khôn lớn thế này. Biết thế này, hồi đó tao nên vứt mày vào hố phân cho rồi. Nghe thấy những lời đó, lòng Tô Hồng Ngọc càng thêm lạnh lẽo. Cô không nên ôm hy vọng gì vào cái gia đình này nữa. Tôi không làm gương sao? Từ năm 8 tuổi tôi đã bắt đầu nấu cơm cho các người, giặt quần áo, làm hết việc nhà. Từ nhỏ đến lớn, việc trong việc ngoài nhà này không phải đều do tôi làm sao? Tô Hoành Trí và Tô Hồng Hà có động một ngón tay vào không? Cũng đều là con cái của các người. Tôi không hiểu sao các người có thể thiên vị đến mức này. Chẳng lẽ tôi là đứa trẻ nhặt về sao? Tô Hồng Ngọc nhìn chằm chằm vào biểu cảm của Triệu Phượng Mai. Không ngoài dự đoán, cô đã nhìn thấy sự chột dạ thoáng qua trong mắt bà ta. Mày nói bậy bạ gì đó? Chẳng qua chỉ bảo mày nhường công việc lại cho em trai thôi mà. Thế mà mày lại gây ra bao nhiêu chuyện. Mày nói xem có chỗ nào không phải con ruột của bọn tao hả? Em trai mày là đứa con trai duy nhất trong nhà. Bố mày còn trông chờ nó nối dõi tông đường để cháu đích tôn nữa. Chỉ là bảo mày nhường lại vị trí công việc thôi. Sao mà mày lại oán hận đến mức này? Mày làm chị cơ mà. Không thể giúp đỡ cho em trai một chút sao? Giúp đỡ em trai? Ha ha, Tô Hồng Ngọc lạnh lùng cười một tiếng. Thứ mà các người muốn tôi làm có đơn giản là giúp đỡ em trai thôi không? Tôi còn chưa kịp nhường công việc ra, bà đã nôn nóng đăng ký cho tôi đi hạ hương rồi. Rõ ràng người phải đi hạ hương là Tô Hồng Hà. Vậy mà bà lại điền tên của tôi vào. Thật sự tưởng là tôi không biết gì chắc. Triệu Phượng Mai ngẩn người. Không ngờ Tô Hồng Ngọc lại đã biết chuyện rồi. Nhưng chuyện đã rồi, có biết thì cũng làm gì được chứ. Hồng Ngọc, con là chị mà. Hồng Hà từ nhỏ đã yêu đuối. Nó làm sao chịu nổi cái khổ khi đi hạ hương. Mẹ cũng là bất đắc dĩ thôi. Con yên tâm, mẹ sẽ không bỏ mặc con đâu. Sau khi con xuống nông thôn, mỗi tháng mẹ đều sẽ gửi đồ đạc qua cho con. Gửi đồ? Bà tưởng tôi là con ngốc chắc. Bà nghĩ tôi sẽ tin sao? Kiếp trước Triệu Phượng Mai chỉ đưa cho cô vỏn vẹn 10 đồng. Sau khi cô đi hạ hương, chẳng những không nhận được mống đồ nào từ nhà gửi tới, mà ngược lại còn phải gửi không ít tiền về cho gia đình. Tô Hồng Hà không chịu nổi cái khổ ở nông thôn. Lẽ nào tôi thì chịu được sao? Bà thiên vị con trai thì cũng thôi đi. Tôi và Tô Hồng Hà đều là con gái. Dựa vào cái gì mà phải hy sinh tôi? Triệu Phượng Mai chỉ hận không thể trực tiếp ra tay xử lý cái thứ nghiệt chướng này. Dù sao thì tên cũng đã nộp lên rồi, không có cách nào sửa đổi được. Nhân lúc trước khi đi hạ hương, mày mau chóng bàn giao công việc lại cho Hoành Trí đi. Được, bà đúng là người mẹ hiền của tôi. Nếu đã như vậy, đưa tiền trợ cấp hạ hương cho tôi trước đi. Đó là khoản trợ cấp cho việc đi hạ hương. Mày cầm cái này không thích hợp đâu. Trợ cấp gì chứ? Làm gì có, chưa đến lúc đó. Mày cứ dọn dẹp đồ đạc trong phòng đi, mang đi là được rồi. Dưới quê có ăn có uống, không có chỗ nào cần tiêu tiền đâu. Nhìn Triệu Phượng Mai bắt đầu giở trò vô liêm sỉ, Tô Hồng Ngọc lao thẳng về phía trước, túm chặt lấy cổ áo Tô Hoành Trí. Tát bốp bốp hai cái này lửa. Tô Hồng Ngọc, mày làm cái gì vậy? Lại đánh người à? Mày mau thả Hoành Trí ra ngay. Triệu Phượng Mai định vươn tay kéo Tô Hồng Ngọc, nhưng bị Tô Hồng Ngọc nhanh chân né được. Tô Hoành Trí bị lôi sành sạch gào thét thảm thiết, vội vàng lên tiếng ngăn mẹ mình. Mẹ đừng đuổi theo nữa, đau chết con rồi. Tao không kéo mày nữa. Mày mau buông em trai mày ra. Nếu đã muốn tôi đi hạ hương, vậy thì hãy trả lại tiền lương của tôi. Những năm qua bà đã lãnh hết của tôi, cả tiền trợ cấp hạ hương nữa. Một xu cũng không được thiếu. Nếu không tôi không bảo đảm con trai bà có còn giữ được mạng hay không. Dù cho có còn sống thì có thiếu cái gì trên người hay không cũng chưa chắc đâu. Tô Hồng Ngọc, mày dám động vào em trai mày lần nữa xem. Tin hay không tao sẽ không nhận đứa con gái như mày nữa. Bà không nhận tôi là con gái thì tôi cũng chẳng thèm một người mẹ như bà đâu. Bớt nói nhảm đi, mau đưa tiền cho tôi. Nếu không tôi sẽ cho con trai bà biết mặt. Một cú đá thẳng vào bắp chân của Tô Hoành Trí. Ngay lập tức Tô Hoành Trí quỵ xuống đất. Á, mẹ ơi, mẹ đưa cho chị ta đi. Triệu Phượng Mai nhìn bộ dạng thê thảm của con trai, tất nhiên là vô cùng xót xa. Nhưng bảo bà ta đưa tiền cho Tô Hồng Ngọc, đó là chuyện không tưởng. Hơn nữa cho dù bà ta có muốn đưa, trong nhà bây giờ làm gì có nhiều tiền thế. Cả nhà năm miệng ăn, chỉ có Tô Trường Minh và Tô Hồng Ngọc là có công việc. Tiền lương mỗi tháng chỉ có bấy nhiêu, phải lo cái ăn cái mặc cho cả một gia đình. Hồng Ngọc, con thả em trai ra ngay. Mẹ sẽ đưa tiền trợ cấp hạ hương cho con. Còn về tiền lương, con đừng có mà mơ. Chuyện đó là không thể nào. Không thể, hôm nay tôi phải xem có thể hay không. Dứt lời, lại thêm hai cái tát nữa giáng xuống mặt Tô Hoành Trí. Ngay sau đó là một trận đấm đá túi bụi.
Dừng tay, các người đang làm cái gì vậy? Thấy Tô Trường Minh về, Triệu Phượng Mai vội vàng chạy lại mách lèo. Bà ta tuyệt nhiên không nhắc đến chuyện mình đã lén lút đăng ký hạ hương cho Tô Hồng Ngọc. Tô Trường Minh nghe thấy vậy, cầm lấy cây gậy dựng bên cạnh cửa, vung gậy định đánh Tô Hồng Ngọc. Các người đúng là cùng một ruột, chỉ giỏi đổi trắng thay đen. Nhưng các người tưởng làm vậy thì tôi sẽ sợ các người sao? Hôm nay dù có phải liều mạng, tôi cũng phải đòi lại công bằng cho mình. Đánh tôi à? Các người không có tư cách đó. Thấy cây gậy của Tô Trường Minh sắp giáng xuống, cô liền ném thẳng Tô Hoành Trí ra phía trước đỡ đòn. Chát! Một tiếng vang lên, cây gậy giáng thẳng lên lưng Tô Hoành Trí. Anh! Lại một tiếng thét thảm thiết. Tô Hoành Trí lập tức ngã nhào xuống đất. Con trai, đau chết con tôi rồi. Tô Trường Minh trong lòng xót xa vô cùng, vội vứt gậy xuống để kiểm tra vết thương của con trai. Chỉ tiếc là còn chưa đợi Tô Trường Minh đỡ Tô Hoành Trí dậy, Tô Hồng Ngọc đã nhanh chân từ trong bếp xách ra một con dao phay, lưỡi dao lạnh lẽo kề ngay sát cổ Tô Trường Minh. Đồ nghịch tử, mày định xử lý cả bố mày đấy à? Tô Hồng Ngọc đẩy lưỡi dao tới một chút. Tô Trường Minh lập tức cảm nhận được cơn đau nhói truyền đến từ cổ. Lúc này cũng đã hoảng loạn thực sự. Đừng, lúc nãy chẳng phải còn hống hách lắm sao? Sao bây giờ lại biết sợ rồi? Tô Hồng Ngọc nói xong, lại ngẩng đầu nhìn Triệu Phượng Mai đang đứng một bên. Tôi không phải con ruột của các người đúng không? Con bé này nói bậy bạ gì thế? Mày không phải tao đẻ ra thì còn ai đẻ nữa? Mẹ biết con trách bố mẹ thiên vị, nhưng chúng ta cũng đâu còn cách nào khác. Bây giờ cuộc sống khó khăn, em trai con là đứa con trai duy nhất trong nhà, em gái con thì tuổi còn nhỏ. Bố mẹ cũng không còn cách nào khác, nên mới định để con chịu thiệt một chút. Hừ, tạm thời để tôi chịu thiệt sao? Vậy các người định sau này bù đắp cho tôi thế nào? Bù đắp cái gì chứ? Bà ta chỉ nói miệng vậy thôi. Làm sao có chuyện thật sự bù đắp cho một người dưng? Nhìn Triệu Phượng Mai đang né tránh ánh mắt, Tô Hồng Ngọc chuyển hướng nhìn sang Tô Trường Minh. Nhưng cô biết, muốn Tô Trường Minh mở miệng không hề dễ dàng, nhưng có lẽ cũng không khó. Cô đá một phát vào người Tô Hoành Trí bên cạnh. Tô Hoành Trí vốn dĩ đã ngất lịm đi, lại tỉnh dậy trong cơn đau đớn. Ôi, đau quá! Còn chưa đợi Tô Hoành Trí kịp hoàn hồn, Tô Hồng Ngọc đã giẫm một chân lên tay trái của nó. Á, Tô Hồng Ngọc, chị buông tôi ra, buông ra. Tô Hoành Trí, muốn tôi buông ra cũng được thôi. Nói hết những gì mày biết cho tôi. Chị muốn tôi nói cái gì? Tôi không biết gì hết. Tô Hồng Ngọc cười lạnh một tiếng, mũi chân dùng lực nghiền mạnh một phát. Ngay lập tức, Tô Hoành Trí cảm thấy cả bàn tay mình sắp nát bấy rồi. Á, buông tôi ra. Buông tôi ra. Chị muốn tôi nói cái gì thì cũng phải bảo tôi chứ. Nói xem làm sao mày biết chuyện tôi không phải là chị ruột của mày. Lúc nãy khi nó ngất đi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tô Hồng Ngọc thế mà đã biết được thân thế của mình. Vậy cô ấy có còn nhường công việc cho nó nữa không? Nhìn dáng vẻ hoảng loạn của con trai. Con trai, đừng nghe nó. Triệu Phượng Mai chưa kịp nói xong, Tô Hồng Ngọc liền kẻ dụng cụ trên cổ Tô Trường Minh, lại ấn thêm một chút. Nếu bà muốn làm góa phụ thì cứ việc nói tiếp đi. Lời đe dọa đã khiến Triệu Phượng Mai khiếp sợ. Tô Hồng Ngọc lại đá Tô Hoành Trí một cái. Mau nói, biết cái gì thì khai hết ra. Có lẽ tôi sẽ cân nhắc tha cho anh một đường sống. Nếu không, hôm nay tôi sẽ phế đôi tay anh, để anh cả đời này làm kẻ phế vật. Tôi nói mà. Đừng ra tay, đừng động thủ, bớt lề mề đi. Mau nói, tôi nói đây. Tôi nói, chuyện là thế này. Mùa hè năm tôi 10 tuổi, có lần tôi dậy đi vệ sinh đêm, nghe thấy tiếng khóc từ phòng bố mẹ. Vì tò mò nên đã đi tới. Không ngờ lại nghe thấy mẹ nói, con gái tôi ra đi thảm quá. Đều tại ông, nếu lúc đó không phải ông tham lam, biết đâu con bé bây giờ vẫn còn sống tốt. Tôi nghe xong thì vô cùng mơ hồ. Trong nhà có tất cả 3 đứa con, ai cũng khỏe mạnh mà. Mẹ lấy đâu ra con gái khác, rồi mất thế nào? Sau đó tôi mới nghe thấy bố nói. Lúc đó mới biết, hóa ra năm đó mẹ sinh chị cả bị khó đẻ, nên mới được đưa vào bệnh viện. Tình cờ có người phụ nữ khác cũng sinh con. Cả hai người đều sinh con gái. Vì khó đẻ nên sức khỏe chị cả không tốt. Bố sợ không nuôi sống được, lại thấy nhà giường bên điều kiện rất tốt, nên mới nảy sinh ý đồ đem chị tráo đổi với chị cả của tôi. Chẳng ngờ chị cả bị gia đình kia liên lụy, bị kẻ xấu ẩn nấp bắt cóc, cuối cùng ra đi thảm khốc năm 12 tuổi. Chính vì vậy mà tôi mới biết chị không phải chị ruột. Nhưng chị ruột tôi là vì chị mà đăng xuất, nên tôi mới ghi hận chị trong lòng. Tô Hoành Trí nói xong, Triệu Phượng Mai dường như lại nhớ tới đứa con gái đoản mệnh của mình, lập tức khóc không thành tiếng, gục xuống đất. Tôi thật sự không biết phải nói gì với các người nữa.
Chuyện này gọi là gì nhỉ? Tự làm tự chịu, gieo gió gặt bão thôi. Nếu không phải do các người ích kỷ, âm thầm tráo đổi những đứa trẻ, có lẽ con gái ruột của các người cũng không đến mức phải ra đi. Nhưng cho dù cô ta có hẹo rồi, thì liên quan gì đến tôi chứ? Đã hưởng hết phúc lợi bố mẹ tôi dành cho cô ta, thì cô ta đương nhiên phải trả cái giá tương ứng. Đây chính là nhân của, cũng là báo ứng của các người. Ban đầu lòng tôi còn nghĩ đến ơn nuôi dưỡng, giờ xem ra hoàn toàn thừa thãi rồi. Nói đi, nếu các người đã biết nguyên nhân con gái mình mất, thì hẳn là cũng biết thông tin về bố mẹ ruột tôi. Hãy nói hết những gì các người biết cho tôi. Nếu còn dám che giấu, tôi không ngại tiễn các người đi sớm đâu. Thấy Tô Hồng Ngọc với dáng vẻ này, nếu không đạt được mục đích thì không bỏ qua, Tô Trường Minh đành phải đem chuyện mình biết kể hết sạch ra ngoài. Bố ruột của cô là một sĩ quan, mẹ cô còn là một giáo viên. Chỉ tiếc là vì thời thế loạn lạc, từ mấy năm trước đã bị hạ phóng rồi. Còn hiện giờ họ đang ở đâu, chúng tôi cũng không biết. Sau khi biết được thân thế thật sự của mình, Tô Hồng Ngọc cũng không còn tâm trí để dây dưa với nhà họ Tô nữa. Chuyện quá khứ tôi không muốn nói thêm, nhưng kể từ ngày hôm nay, tôi và các người không còn chút quan hệ nào nữa. Đường ai nấy đi. Nước sông không phạm nước giếng, từ nay tới chết không qua lại, không can thiệp lẫn nhau. Được, tôi đồng ý đoạn tuyệt quan hệ. Nhưng công việc của mày phải nhường cho Hoành Chí, coi như báo đáp công ơn nuôi dưỡng của chúng tao. Ông đúng là không biết xấu hổ. Công việc có thể đưa cho Tô Hoành Chí, nhưng tiền lương hơn 1 năm qua của tôi, các người phải trả lại toàn bộ cho tôi. Còn cả khoản trợ cấp hạ hương của tôi nữa. Triệu Phượng Mai vì Tô Hồng Hà tự ý đăng ký cho tôi đi hạ hương. Đây coi như là phí bồi thường vì tôi đã gánh nặng thay cái nhà này. Thôi mà, chuyện này suy cho cùng là do mẹ con làm sai. Vốn dĩ tôi nghĩ cô cũng đến tuổi gả chồng rồi. Sau khi nhường việc cho Hoành Chí, thì cứ yên tâm ở nhà chuẩn bị xem mắt rồi lấy chồng. Ai ngờ âm sai dương lệch lại thành ra thế này. Nhìn bộ dạng giả nhân giả nghĩa này của Tô Trường Minh, trong lòng Tô Hồng Ngọc chỉ thấy ghê tởm. Sau khi tôi tốt nghiệp cấp 3, tổng cộng đã đi làm được 17 tháng. Cuối cùng trong túi đến 17 đồng cũng không có. Những năm qua, tôi thức khuya dậy sớm làm trâu làm ngựa cho các người, hầu hạ cả nhà già trẻ lớn bé. Không ngờ cuối cùng các người lại tính kế tôi như vậy. Các người đã bất nhân, thì đừng trách tôi bất nghĩa. Tiền lương cộng với phí lao động tổng cộng là 600 đồng. Tôi lấy số chẵn, mấy đồng lẻ thì không cần nữa. Đưa tôi 600 đồng. Sau đó ký giấy đoạn tuyệt quan hệ. Chuyện này coi như xong. Từ nay về sau các người đi đường rộng của các người, tôi đi cầu độc mộc của tôi. 600 đồng, mày thèm tiền đến phát điên rồi hả? Tiền thì không có, muốn đăng xuất thì có một mạng đây. Đó là toàn bộ tài sản của gia đình họ đấy. Triệu Phượng Mai nói gì cũng không đồng ý. Tô Hoành chỉ thấy vậy vội vàng né sang một bên, sợ Tô Hồng Ngọc phát điên lại bồi thêm cho hắn một cước. Ngờ đâu Tô Hồng Ngọc cầm lấy đồ chơi, trực tiếp vung một đường vào đùi Tô Trường Minh. Phen này làm Triệu Phượng Mai sợ mất mật. Bà ta cứ ngỡ Tô Hồng Ngọc chỉ nói sung thôi, không ngờ lại dám ra tay thật. Trên đùi lão già đã xuất hiện một vệt xi râu. Sắc mặt Tô Trường Minh cực kỳ khó coi, đôi mắt hung dữ lườm Triệu Phượng Mai. Mau đi lấy tiền cho nó đi. Bà muốn tiễn lão tử đăng xuất luôn hay sao? Triệu Phượng Mai thấy thế, vội vàng chạy nhanh vào trong phòng. Vài phút sau liền cầm một bọc vải đi ra. Đây là 600 đồng. Và toàn bộ tem phiếu trong nhà đều ở đây cả rồi. Mày mau thả bố mày ra đi. Tô Hồng Ngọc liếc nhìn túi vải đặt cách đó không xa, hài lòng gật đầu. Sau đó hướng về phía trong nhà gọi Tô Hồng Hà, lấy giấy bút ra đây viết một bản đoạn tuyệt, quan hệ văn thư để tất cả mọi người cùng ký tên. Tôi mới thả Tô Trường Minh ra. Hồng Hà cũng ở nhà sao? Ông già à, là tôi bảo Hồng Hà vào trong nhà đấy. Con bé nhát gan, ông đừng trách nó. Triệu Phượng Mai sợ Tô Trường Minh thù dai, vội vàng lên tiếng giải thích thay cho con gái mình. Tô Hồng Hà cũng không ngờ được, bản thân đang giả chết trong nhà rất êm đẹp, lại bị Tô Hồng Ngọc lôi đầu ra ngoài. Phen này cô ta muốn không ra cũng không xong rồi. Tô Hồng Hà, cô không muốn bố mình bị cứa thêm một nhát, thì hãy nhanh tay lên một chút, bằng không đừng trách tôi không khách khí. Còn lè mè cái gì nữa, mau đi viết đi. Được, tôi đi viết ngay đây. Đi viết ngay đây. Tô Hồng Hà chỉ mất 3-5 phút đã viết xong giấy đoạn tuyệt quan hệ. Sau khi tất cả mọi người đã ký tên xong, Tô Hồng Hà mang văn bản đến trước mặt Tô Hồng Ngọc. Chị cả, chỉ còn thiếu chị và bố ký tên, hãy ấn cả dấu vân tay vào. Tô Hồng Hà ngẩn người một lúc. Dấu vân tay, nhưng nhà mình không có mực mà. Tô Hồng Ngọc cười lạnh một tiếng, chỉ vào đôi của Tô Trường Minh. Đây chẳng phải là mực in sẵn có sao? Mau động thủ đi, kiên nhẫn của tôi có hạn thôi đấy. Ba người Triệu Phượng Mai, Tô Hồng Hà và Tô Hoành Chí
Mỗi người chọc một phát vào đùi Tô Trường Minh. Vết thương vốn dĩ đã hơi khô lại, ngay lập tức xi dâu lại trào ra, cho đến khi Tô Trường Minh cũng ký vào bản đoạn tuyệt quan hệ văn thư. Sau khi đã ẩn dấu vân tay xong, Tô Hồng Ngọc mới thu lại dụng cụ trong tay. Giấy đoạn tuyệt này tôi sẽ gửi tòa soạn đăng báo. Từ giờ trở đi chúng ta không còn bất cứ quan hệ gì nữa. Còn về sau này, các người tự lo lấy đi. Cô đã hứa rồi. Sáng sớm ngày mai, sáng mai chúng ta sẽ đến xưởng may làm thủ tục bàn giao. Tôi biết rồi. Công việc đó tôi đã bán từ lâu rồi. Làm sao có thể để đám ngốc các người hưởng lợi được. Tô Hồng Ngọc không thèm vạch trần ảo tưởng cuối cùng của mấy người Tô Trường Minh. Tô Hồng Ngọc quay về phòng. Cô bắt đầu thu dọn đồ đạc của mình. Dọn dẹp xong xuôi hết. Đã là quá nửa đêm rồi. Bên ngoài mấy người nhà họ Tô cũng đã hoàn toàn yên tĩnh. Cô đi xuống phòng khách, lấy tờ thông báo hạ hương trong túi ra đặt lên bàn, dùng tách trà chặn lên. Sau đó Tô Hồng Ngọc lại viết thêm một tờ giấy nhắn. Công việc tôi đã bán từ lâu rồi. Làm sao có thể để lũ ngốc các người hưởng lợi được chứ. Cô quay người đi về phía nhà bếp. Chỉ cần là đồ ăn được, Tô Hồng Ngọc đều không bỏ sót thứ gì. Cô đều đóng gói mang đi hết. Không có đồng hồ, Tô Hồng Ngọc chỉ có thể dựa vào sắc trời để đoán giờ. 3 túi đồ vác trên vai, cộng thêm đống đồ dưới bếp nữa, cộng lại cũng phải nặng 6-70 cân. Nhưng Tô Hồng Ngọc lại đi rất nhẹ nhàng. Từ chiều nay khi gặp Tô Hoành Trí, Tô Hồng Ngọc phát hiện sức lực của mình đã tăng lên. Không biết có phải ông trời bù đắp cho cô không? Kiếp trước cô không hề có sức mạnh lớn như vậy, nhưng có thể tự bảo vệ mình, đối với cô đúng là một chuyện tốt. Tô Hồng Ngọc rảo bước nhanh hơn, phải mang đồ về nhà khách gửi trước đã. Sau đó đi Hắc Thị đổi hết tem phiếu địa phương. Tô Hồng Ngọc cũng tự hóa trang cho mình một chút, chỉ để lộ ra đôi mắt. Sau khi vào Hắc Thị, cô không vội đi mua đồ ngay, mà đi thẳng tới chỗ gã buôn tem phiếu. Người anh em có thu phiếu không? Tôi muốn đổi lấy một tờ phiếu đồng hồ. Không biết anh có không? Gã buôn phiếu đưa mắt đánh giá cô. Hôm nay tôi có thu phiếu. Phiếu đồng hồ tuy không có, nhưng hôm nay tôi có một chiếc đồng hồ sẵn ở đây. Nếu cô có hứng thú, chúng ta có thể bàn bạc. Đồng hồ mới bao nhiêu %? Nếu cũ quá thì tôi không lấy đâu. Mới 90%, có người đang cần tiền gấp. Tôi đưa cho chị hàng Thượng Hải chính gốc đây. Lại còn là mẫu đồng hồ nữ nữa. Nếu chị muốn lấy, chúng ta ra chỗ kia nói chuyện. Tô Hồng Ngọc thấy vậy liền gật đầu. Hai người đi đến một nơi khá vắng vẻ. Chị à, hôm nay chị muốn đổi loại phiếu gì? Lấy ra tôi xem nào. Đảm bảo sẽ trả chị giá tốt. Tô Hồng Ngọc đem đống tem phiếu mình không dùng đến, đưa hết một lượt cho gã buôn phiếu. Ở đây hết này, anh xem đi. Miễn là giá cả hợp lý là được. Toàn là mấy loại phiếu lẻ tẻ, nhưng lương phiếu địa phương và phiếu vải này đều là hàng dễ bán. Còn cả công nghiệp khoán này cũng khá đấy. Chị cứ yên tâm, tôi thường xuyên chạy mối ở khu này, tuyệt đối không để chị chịu thiệt đâu. Đúng rồi, đồng hồ đây. Chị cứ xem trước đi, để tôi đếm lại số phiếu. Tô Hồng Ngọc gật đầu, nhận lấy chiếc đồng hồ từ gã buôn phiếu, rồi chăm chú quan sát. Trông đúng là không tệ. Chiếc này anh định bán bao nhiêu? Chị ưng rồi à? Tô Hồng Ngọc gật đầu. Nói nhanh gọn đi, tôi không thích dây dưa với mấy người lề mề. Chị cứ yên tâm, tôi tuyệt đối không lừa chị đâu. Đồng hồ này ở cung tiêu xã bán 120 tệ một chiếc, lại còn phải kèm theo một phiếu đồng hồ. Chị biết đấy, tình hình thị trường hiện giờ, một tờ phiếu đồng hồ cũng đáng giá 20 tệ rồi. Chiếc này tôi không lấy chị nhiều đâu. Chị cứ đưa tôi 110 tệ, thế sao? Chiếc đồng hồ này độ mới rất tốt. Hễ là người thực lòng muốn mua đồng hồ, chắc chắn đều sẽ ưng ý. Tô Hồng Ngọc không vội trả giá, mà hỏi trước về đống tem phiếu của mình. Chỗ tem phiếu này của tôi anh trả được bao nhiêu? Đống phiếu này tôi trả chị tổng cộng 5 tệ. Đây là cái giá kích trần rồi đấy. Nếu không phải có lương phiếu, kèm thêm phiếu vải và phiếu công nghiệp nữa, thì giá 5 tệ là kịch trần rồi. Mấy tờ phiếu đó cứ theo ý anh 5 tệ tôi không ý kiến. Nhưng còn chiếc đồng hồ này, cái này là đồ cũ rồi, chẳng biết đã qua tay bao nhiêu người nữa. Thế này đi, tôi trả anh đúng 100 tệ. Được thì tôi lấy, không được thì thôi, coi như chúng ta không có duyên vậy. Chị à, ai lại mặc cả như thế chứ? Không tin chị cứ ra cửa hàng ký gửi mà xem. Trong đó ít nhất người ta cũng bán cho chị 120 tệ. Tôi thật sự không nói thách chị đâu. Tôi vốn không thích kỳ kèo thêm bớt. Chốt giá 100 tệ. Được thì tôi mua, không được thì thôi vậy. Gã phe vé bỗng chốc trở nên cuống quýt. Đừng, chị từ từ đã, đừng đi vội. Cũng phải để tôi suy nghĩ chút chứ. 100 tệ tôi trả anh là không hề ít đâu. Giờ đã nửa đêm rồi, tôi không có thời gian đứng đây dây dưa với anh đâu. Gã phe vé nghiến răng. Tuy lời ít một chút, nhưng còn hơn là để hàng bị tồn. Thứ này để càng lâu càng mất giá. Thành giao.
Coi như chúng ta kết bạn. Sau này chị có thiếu thứ gì, nhất định phải đến tìm tôi. Chuyện đó là đương nhiên. Anh bạn anh cũng là người thực thà. Tôi cũng rất sẵn lòng giao thiệp với anh. Chào tạm biệt gã phe vé. Tô Hồng Ngọc tiếp tục dạo quanh Hắc Thị. Tuy không tìm thấy bông vải, nhưng lại tình cờ mua hời được vài mảnh vải vụn. Đừng khinh thường mấy mảnh vải vụn này, chỉ cần 4 mảnh này gộp lại cũng đủ để may một bộ quần áo mới rồi. Cô mua thêm 2 cây lạp xưởng và 2 miếng thịt xông khói. Số còn lại, thật sự không còn thứ gì cô cần nữa. Sau khi thu xếp xong xuôi, Tô Hồng Ngọc xách hành lý xuống lầu, nhận lại tiền đặt cọc. Tại ngã tư cách ga tàu chưa đầy 500 mét, có một tiệm cơm quốc doanh đang mở cửa, đang bán đồ ăn sáng. Đồng chí cho tôi 3 cái quẩy, một bát tàu phớ, thêm 5 quả trứng luộc nước trà nữa. Ngoài ra gói thêm 10 cái bánh bao nhân thịt. Được rồi ạ. Cô chờ chút, lúc này vẫn còn sớm. Nếu muộn thêm 1 tiếng nữa, chắc là bánh bao nhân thịt chẳng còn mà mua đâu. Cô ấy ăn 1 quả trứng trà, còn lại 4 quả. Cô định để dành cùng với bánh bao, mang lên tàu hỏa ăn. Dù sao giờ cũng là mùa hè, không sợ đồ ăn bị nguội lạnh. Tô Hồng Ngọc ăn xong ở một cái giỏ to, rồi xách đồ đi về phía nhà ga. Bây giờ là 4 giờ 45 phút. Nhai đạo thông báo tập hợp lúc 5 giờ. Chắc là giờ này đã có người đến rồi. Chào đồng chí, tôi là Chi Thanh đến báo danh. Tên là gì? Sau khi xác nhận danh tính của Tô Hồng Ngọc, người đó mới đưa vé tàu cho cô. Lên tàu ở sân ga số 2, 5 giờ 15 tàu chạy. Sau khi xuống tàu sẽ có nhân viên tiếp đón. Cứ đi theo đoàn là được. Đừng có chạy lung tung một mình. Vâng, tôi biết rồi. Cầm lấy vé tàu, Tô Hồng Ngọc bước về phía sân ga. Đội trưởng, anh nhìn cô gái đằng kia kìa. Có phải người mình gặp hôm qua không? Theo hướng chỉ của Giang Triệt, Tiêu Văn Sơn nhìn về phía xa. Cô gái nhỏ nhắn đứng đó một mình. Trong ánh mắt dường như chứa đựng sự uất trải đời không đúng với lứa tuổi. Đội trưởng, anh thấy không? Đừng nói nha, nhìn gần thế này, cô bé này trông cũng xinh xắn đấy chứ. Chỉ là tính tình hơi đánh đá chút thôi. Tiêu Văn Sơn sực tỉnh, lạnh lùng liếc nhìn Giang Triệt một cái. Chú ý kỷ luật. Ra cái thể thống gì thế hả? Cậu là quân nhân, chứ không phải mấy đứa lưu manh ngoài đường mà đi bình phẩm về con gái nhà người ta. Về viết bản kiểm điểm 1000 chữ cho tôi. Đối mặt với người đội trưởng đang nổi cáu, Giang Triệt muốn khóc mà không ra nước mắt, chỉ đành vội vàng nhận lời. Nếu không sẽ bị phạt nặng hơn nữa. Rõ. Tôi biết sai rồi. Về tôi nhất định sẽ kiểm điểm thật tốt. Mọi người bắt đầu sát vé để lên tàu. Vừa lên tàu, Tô Hồng Ngọc liền đi về phía giữa toa. Hành lý và bao tải trên tay đối với cô mà nói dường như chẳng có chút gánh nặng nào. Khi Tiêu Văn Sơn lên tàu, anh liền nhìn thấy Tô Hồng Ngọc đang đứng ngay dưới giá để hành lý. Thấy cô gái nhỏ nhìn chằm chằm vào cái giá, anh còn tưởng cô gặp khó khăn, vừa định tiến lại giúp đỡ. Không ngờ Tô Hồng Ngọc chỉ tiện tay quăng một cái, đã ném 2 kiện hành lý trông có vẻ rất nặng lên thẳng giá để hành lý. Anh ơi, anh đi quá rồi, chỗ của chúng ta ở đây. Giang Triệt vừa lên tàu đã tìm thấy chỗ ngồi của họ. Thấy Tiêu Văn Sơn không chịu ngồi xuống, cậu mới đứng dậy gọi người. Vô duyên vô cớ lại bị đội trưởng lườm. Giang Triệt cảm thấy bất an trong lòng, thỉnh thoảng lại lén lút nhìn sắc mặt Tiêu Văn Sơn. Cậu thầm đoán trong bụng, có phải đội trưởng đến thời kỳ mãn kinh rồi không? Sao tính tình ngày càng thất thường thế nhỉ? Cho đến khi bị bắt của tang đang nhìn trộm. Tiêu Văn Sơn nhìn lại với vẻ mặt không cảm xúc. Có gì thì nói đi, đội trưởng. Cái tính này của anh thật sự là quá lạnh lùng rồi. Cứ tiếp tục như thế này thì bao giờ mới tìm được vợ đây? Lần này đi, chính ủy đã dặn dò tôi rất kỹ, bảo tôi phải khuyên nhủ anh thật tốt. Buổi giao lưu sắp tới đây, anh nhất định phải tìm được đối tượng. Giang Triệt càng nói, ánh mắt Tiêu Văn Sơn càng lạnh lẽo hơn. Đến cuối cùng, chính Giang Triệt cũng không dám nói tiếp nữa, chỉ đánh thức thời mà im miệng. Tôi thấy cậu rảnh quá rồi đấy, về nhà huấn luyện gấp đôi cho tôi. Rõ. Giang Triệt nhìn Tiêu Văn Sơn với vẻ mặt đầy ủy khuất, trong lòng thầm lẩm bẩm, rõ ràng là nhiệt độ cơ thể 37 độ, sao lại có thể nói ra những lời lạnh lẽo như vậy chứ? Cùng với tiếng còi xe vang lên lần nữa, bánh xe chậm rãi chuyển động, đoàn tàu dần rời khỏi sân ga. Nhìn nhà ga phía sau ngày càng xa dần, Tô Hồng Ngọc không hề có chút hụt hẫng hay luyến tiếc nào. Mà lúc này, trong sân nhỏ nhà họ Tô đã hoàn toàn loạn thành một đoàn. Ông nó ơi, không xong rồi. Có chuyện rồi, ông mau ra đây đi. Triệu Phượng Mai sáng sớm vừa ra khỏi phòng ngủ, liền nhìn thấy tờ giấy bị đè trên bàn phòng khách. Cầm lên xem, chỉ cảm thấy như trời sập xuống. Tiếng hét này của Triệu Phượng Mai
Không chỉ gọi Tô Trường Minh từ trong chăn bật dậy, mà ngay cả Tô Hồng Hà và Tô Hoành Trí cũng chạy ra. Mẹ làm sao vậy? Đã xảy ra chuyện gì rồi? Tô Hồng Ngọc cái đồ không phải con người đó. Nó dám bán công việc từ đời nào rồi? Thế vẫn chưa là gì. Nó còn đăng ký cho 2 đứa mày đi hạ hương nữa. Một đứa đi Thiểm Bắc, một đứa đi Đại Tây Bắc. Đây không phải là muốn lấy mạng già của tôi sao? Cái đồ nghịch tử. Lấy đi toàn bộ gia sản của chúng ta đã không nói, đến cuối cùng còn chơi một vố thế này. Đây là không để cho chúng ta con đường sống mà. Trời cao đất dày ơi, sao không đánh sét cho nó bay màu luôn đi? Cái gì? Mẹ ơi, phải làm sao đây? Con không muốn đi hạ hương đâu, lại còn đi Thiểm Bắc, nơi xa xôi như thế. Mẹ bảo con sống sao đây? Tô Hoành Trí đứng một bên, cũng nhíu chặt lông mày. Hôm qua vừa bị ăn mấy trận đòn như tử, cứ ngỡ vượt qua được là sau cơn mưa trời lại sáng. Có công việc rồi, hắn có thể rước Tiểu Hoa về nhà. Nhưng ai mà ngờ được, một tia sét giữa trời quang lại giáng thẳng xuống đầu hắn như thế. Khóc cái gì? Lão tử vẫn còn sống đây. Mới sáng ngày ra đã khóc lóc ám quẻ á. Tô Trường Minh cau mày. Cái đồ nghịch tử này đúng là không phải con người mà. Không ngờ nó dám làm ra chuyện như vậy. Biết thế lúc mới đẻ tao tiện nó đi luôn cho rồi. Bố ơi, con không muốn hạ hương đâu. Bố giúp con với. Bố chỉ có mỗi đứa con trai này thôi. Nếu con mà có mệnh hệ gì thì nhà họ Tô mình tuyệt tự mất. Tô Hoành Trí quỳ rạp dưới đất, ôm chặt lấy chân Tô Trường Minh mà van xin. Chỉ vì một phút vô ý, Tô Hoành Trí đã đụng trúng vết thương trên chân Tô Trường Minh, khiến Tô Trường Minh đau đến mức lông mày xoắn tít lại. Mày là đàn ông con trai, khóc lóc sướt mướt thế này ra cái thể thống gì? Buông ra mau, mày đụng vào vết thương của tao rồi không biết hả? Lúc này mới sực nhận ra, Tô Hoành Trí buông đùi Tô Trường Minh ra. Bố à, bố nghĩ cách gì đi chứ? Đuổi một đứa con gái đi thì đi cũng được rồi, nhưng con không thể đi được. Cái gì mà con đi cũng được chứ? Con cũng là con gái ruột của bố mẹ mà. Nếu bố đã nghĩ cách cho anh trai thì cũng phải nghĩ cách cho con nữa. Bằng không con không chịu đâu. Hãy cứ đụng chạm đến lợi ích cá nhân. Tô Hồng Hà nhất quyết không chịu nhường nhịn. Tô Hoành Trí có gì thì cô ta cũng phải có cái đó. Cãi có cái gì mà cãi? Con chưa thấy tao đủ phiền phức hay sao? Tao thì còn cách nào được nữa. Đến cả giấy thông báo hạ hương cũng đã gửi tới rồi. Làm không khéo là bị gán cho cái tội trốn tránh hạ hương. Đừng nói là 2 đứa mày bị đưa đi đấu tố, ngay cả công việc của tao cũng không giữ nổi đâu. Tô Trường Minh nói xong lại nhìn sang Triệu Phượng Mai. Tất cả là tại bà. Nếu không phải bà tự tiện đăng ký cho Tô Hồng Ngọc hạ hương thì nó có làm ra cái chuyện này không? Có cái sổ hộ khẩu mà cũng không giữ cho tốt. Bà còn làm được tích sự gì nữa? Tôi làm thế là vì ai chứ? Chẳng phải tôi cũng vì lo cho con gái mình sao? Chính ông là người bảo Tô Hồng Ngọc phải nhường việc cho Hoành Trí. Tôi cũng chỉ lo Hồng Hà không có việc làm mà thôi. Chẳng lẽ không thể để Tô Hồng Ngọc đi hạ hương thay nó sao? Ai mà ngờ chuyện lại náo loạn đến mức này chứ? Trong nhà hiện giờ còn lại bao nhiêu tiền? Bà đưa đây tôi xem có lo lót được chút nào không? Nếu thật sự không được thì cũng chỉ đành mau chóng chuẩn bị đồ đạc để 2 đứa nó đi hạ hương thôi. Tôi làm gì còn tiền nữa chứ? Cả nhà mình tổng cộng có 600 tệ tiền gửi đó thôi, đều bị cái đứa nghiệt xúc đó đòi đi hết rồi. Giờ ông bảo tôi đi đào đâu ra tiền đây? Cái gì? Sao có thể chứ? Lương của tôi tận 39 tệ 6 hào một tháng cơ mà. Nhà mình sao có thể chỉ có 600 tệ tiền tiết kiệm? Đối mặt với sự chất vấn của Tô Trường Minh, Triệu Phượng Mai chột dạ cúi thấp đầu. Cả một gia đình lớn ăn uống sinh hoạt, thứ gì mà không phải tốn tiền cơ chứ? Dành dụm được 600 tệ là tốt lắm rồi. Ông còn muốn bao nhiêu nữa? Không thể nào, nhà mình tuyệt đối không chỉ có 600 tệ. Tô Trường Minh vừa nói vừa bước vào phòng ngủ, bắt đầu lục tung các ngăn tủ lên. Nhưng mặc cho ông ta lật tung cả căn phòng lên, cũng chẳng tìm thấy lấy một xu. Mức lương 39 tệ 6 hào, ông ta đã nhận suốt gần 10 năm trời. Triệu Phượng Mai, bà nói thật đi, có phải bà lại lén lút tiếp tế cho nhà ngoại không? Tôi làm gì có. Ông đừng có nói bừa. Tôi nói bừa à? Bà nhìn lại cái bộ dạng chột dạ của mình bây giờ đi. Tôi có cần phải nói bừa không? Càng nói lại càng thấy giận. Tô Trường Minh lập tức chỉ thẳng mũi Triệu Phượng Mai mà mắng chửi. Ngay trước mặt con cái, bị Tô Trường Minh mắng nhiếc một trận, Triệu Phượng Mai cũng cảm thấy mất mặt. Ben giơ tay đẩy Tô Trường Minh một cái. Ai mà ngờ được, lại oái oăm đến thế. Chân Tô Trường Minh đang bị thương, đứng không vững, cả người ngã ngửa ra phía sau, đầu đập trúng ngay vào cạnh bàn. Trong phút chốc, xì dầu chảy lanh láng cả sàn. Á, bố sao rồi? Bố nói gì đi? Triệu Phượng Mai cũng không ngờ tới, chỉ vì một hành động vô ý của bà ta
mà chuyện lại vỡ lở ra nông nỗi này. Phải biết rằng, Tô Trường Minh hiện giờ là trụ cột của cái nhà này. Ông già à, ông đừng có dọa tôi chứ. Tôi không cố ý đâu. Lúc này Tô Trường Minh đã không thể nói được gì nữa. Anh, dù sao Triệu Phượng Mai cũng có tuổi, nên bà ta nhanh chóng trấn tĩnh lại, vội vàng gọi hai đứa con ra ngoài tìm người giúp đỡ. Trước cửa phòng cấp cứu bệnh viện, Triệu Phượng Mai mặt mày tái mét, tâm trạng cực kỳ căng thẳng, cả người bà ta co rúm trên chiếc ghế dài, đăm đăm nhìn vào cánh cửa phòng cấp cứu. Tô Hoành Trí được sai đến xưởng cơ khí để xin nghỉ cho Tô Trường Minh. Tình hình hiện tại, Tô Trường Minh có thể qua khỏi hay không vẫn còn là một ẩn số. Mẹ, bố nhất định sẽ không sao đâu. Đúng không mẹ? Đúng, bố con sẽ không sao đâu. Tô Hồng Hà gật đầu. Mẹ, con nhớ chính sách Hạ Hương có quy định, nếu bố mẹ của người đi hạ hương bị bệnh nặng hoặc bị thương nặng, thì con cái có thể ở lại thành phố để chăm sóc. Bố giờ đã thành ra thế này, mình mẹ ở nhà chắc chắn lo không xuể. Hay là mẹ đi cùng con đến Nhai Đạo Viện nói một tiếng đi. Con ở lại nhà cùng mẹ hầu hạ bố. Tô Hoành Trí sau khi xin nghỉ ở xưởng cơ khí cho bố xong, liền lập tức quay lại bệnh viện. Không ngờ, vừa tới nơi đã nghe thấy Tô Hồng Hà đang mồi chài mẹ. Chuyện chăm sóc bố không cần em phải lo đâu. Anh là anh trai, đương nhiên là người gánh vác việc này. Cho dù là dựa theo chính sách, Tô Hồng Hà và Tô Hoành Trí cũng chỉ có thể ở lại một người. Rõ ràng là trong chuyện này, hai anh em không ai chịu nhường nhịn ai, bởi vì chẳng ai trong họ muốn đi hạ hương cả. Hoành Trí, con về rồi đấy à? Phía xưởng bên đó nói thế nào? Thấy Tô Hoành Trí xuất hiện, trạng thái tinh thần của Triệu Phượng Mai có thể thấy rõ là tốt hơn lúc trước rất nhiều. Con gái dù có chu đáo, nhưng con trai mới là chỗ dựa sau này của mình. Mẹ cứ yên tâm đi. Lãnh đạo trên xưởng đều rất hiền lành. Chủ nhiệm nói rồi, để bố ở nhà dưỡng thương cho tốt. Khi nào khỏe hẳn thì hãy đi làm lại. Ngoài ra còn cho con ứng trước 3 tháng lương. Có số tiền lương này, bố chắc chắn sẽ bình an vô sự thôi. Tốt quá. Vẫn là Hoành Trí nhà mình giỏi giang. Mẹ con chẳng nghĩ tới chuyện này nữa. Cũng may là có con đấy. Tô Hồng Hà ngồi một bên, nhìn bộ dạng đắc ý của Tô Hoành Trí, trong lòng cảm thấy không mấy dễ chịu. Không biết đã qua bao lâu, đèn trước cửa phòng phẫu thuật cuối cùng cũng tắt. Cánh cửa từ bên trong được đẩy ra. 3 người Triệu Phượng Mai lập tức vây tới. Bác sĩ, chồng tôi thế nào rồi? Đúng vậy bác sĩ. Tình hình bố cháu hiện giờ thế nào rồi? Bệnh nhân mất quá nhiều xì dâu, thời gian đưa tới có chút chậm trễ. Hiện tại tuy đã cứu về được, nhưng rốt cuộc có tỉnh lại được không? Tất cả vẫn chưa rõ. Sao có thể như vậy được? Bác sĩ, xin hãy cứu lấy chồng tôi với. Cả nhà chúng tôi đều chỉ trông cậy vào một mình ông ấy thôi. Người nhà này xin đừng quá kích động. Bác sĩ sẽ dốc hết sức cứu chữa. Chỉ là mọi người cũng cần chuẩn bị tâm lý. Bệnh nhân sắp được đưa ra rồi. Mọi người mau đi làm thủ tục nhập viện đi. Mẹ đừng khóc nữa. Con đi làm thủ tục nhập viện cho bố. Mẹ và Hồng Hà ở đây đợi bố ra nhé. Tô Hoành Trí khẽ khuyên nhủ. Triệu Phượng Mai gật đầu, từ trong túi lấy ra 20 đồng đưa cho Tô Hoành Trí. Tô Hoành Trí vừa rời đi không lâu, Tô Trường Minh được y tá đẩy ra từ phòng cấp cứu. Bà Triệu nhìn thấy Tô Trường Minh được đẩy ra, Triệu Phượng Mai và Tô Hồng Hà lập tức vây lấy. Chỉ tiếc là Tô Trường Minh bây giờ vẫn chưa thể phản hồi lại họ. Bệnh nhân vẫn còn trong tình trạng hôn mê. Người nhà cần theo dõi sát sao trong 24 giờ. Hãy kiềm chế cảm xúc, đừng để bệnh nhân chịu thêm tổn thương lần 2. Dưới sự hỗ trợ của y tá, Tô Trường Minh đã được sắp xếp vào phòng bệnh. Trên tàu hỏa, Tô Hồng Ngọc lúc này đang tưởng tượng, sau khi người nhà họ Tô tỉnh dậy, thấy tờ giấy và thông báo hạ hương sẽ có biểu cảm gì. Nghĩ đến Tô Hoành Trí và Tô Hồng Hà, chắc chắn sẽ tức đến mức nhảy dựng lên. Còn về Tô Trường Minh và Triệu Phượng Mai, tất nhiên cũng không ngoại lệ. Quả nhiên cảm giác có thù báo thù thật là sảng khoái. Chào mọi người, mình xin tự giới thiệu. Mình tên là Tô Minh Hiên, người ở quận Tây Thành, Kinh Đô, năm nay 18 tuổi. Là chi thanh đến tỉnh Liêu để tham gia đội sản xuất. Giọng nói đột ngột vang lên. Tô Hồng Ngọc ngẩng đầu nhìn về phía trước, chỉ thấy một thanh niên tràn đầy sức trẻ, nhiệt huyết đang hào hứng trò chuyện rôm rả, kêu gọi mọi người cùng làm quen với nhau. Anh Tiêu nhìn kìa, đúng là người trẻ có khác, thật nhiệt huyết. Cứ có chủ đề là có thể bàn tán sôi nổi ngay được, thật khiến người ta ngưỡng mộ mà. Giang Triệt và Tiêu Văn Sơn lần này ra ngoài là để thực hiện nhiệm vụ bí mật, nên hai người không mặc quân phục.
Thông thường ở nơi công cộng có người ngoài, Giang Triệt sẽ gọi Tiêu Văn Sơn là anh Tiêu. Chỉ khi riêng tư có hai người mới gọi đối phương là đội trưởng. Cái gì mà đúng là người trẻ. Chẳng lẽ anh không còn trẻ sao? Năm nay anh cũng mới chỉ 26 tuổi thôi. Có thể nói là tiểu đoàn trưởng trẻ nhất toàn quân khu. Liếc nhìn Giang Triệt một cái lạnh lùng, Tiêu Văn Sơn lại rời sự chú ý về phía trước. Đã đến lượt của Tô Hồng Ngọc. Bầu không khí đã được đẩy lên đến mức này rồi. Tô Hồng Ngọc cũng không hề êm thẹn. Cô hào phóng tự giới thiệu bản thân vài câu. Ánh mắt của Tiêu Văn Sơn vô tình lướt qua người Tô Hồng Ngọc. Nghĩ đến lần đầu tiên nhìn qua kính viễn vọng, thấy được cảnh tượng của cô gái này, Tiêu Văn Sơn khẽ nhếch môi. Anh Tiêu, anh thế mà lại cười sao? Trời mới biết. Giây phút nhìn thấy đội trưởng nở nụ cười, trong lòng cậu ta đã kinh hãi đến mức nào. Chắc chắn là nãy giờ cậu ta hoa mắt rồi, không thèm để ý đến tên Giang Triệt đang diễn sâu. Tiêu Văn Sơn dựa vào lưng ghế nhắm mắt dưỡng thần. Chỉ là không được bao lâu, đám chi thanh phía trước lại bắt đầu đồng ca. Lúc này Giang Triệt cũng không nhịn được mà nhíu mày. Anh Tiêu, tối nay chúng ta còn có nhiệm vụ, hay là chúng ta chuyển sang toa giường nằm đi? Đùa thì đùa, nhưng lúc cần làm việc chính sự, Giang Triệt tuyệt đối sẽ không lơ là. Nếu không thì Tiêu Văn Sơn cũng chẳng mang cậu ta theo bên mình làm gì. Mở mắt ra, Tiêu Văn Sơn liếc nhìn bóng dáng phía xa kia, nhưng không hiểu sao, cho dù chỉ là một cái đỉnh đầu xù xù, Tiêu Văn Sơn cũng thấy cực kỳ đáng yêu. Lại nhìn cả toa tàu, ngoại trừ anh và Giang Triệt, hầu như tất cả đều là chi thanh. Nghĩ lại thì cũng không có nguy hiểm gì. Đi thôi, tại bệnh viện. Nhìn Tô Trường Minh đang nằm hôn mê bất tỉnh trên giường, Tô Hồng Hà và Tô Hoành Trí bắt đầu tự có tính toán riêng. Cả hai đều muốn được ở lại kinh đô. Ai cũng muốn thay thế vị trí công việc của Tô Trường Minh. Mẹ, chuyện anh trai có đối tượng mẹ có biết không? Lúc này Tô Hoành Trí không có mặt ở phòng bệnh. Tô Hồng Hà liền âm thầm mách lẻo. Anh con có đối tượng rồi sao? Chuyện từ bao giờ thế? Sao mẹ lại không biết nhỉ? Mẹ không biết sao? Con cứ tưởng anh ấy nói với mẹ rồi chứ. Chính là cái cô Lưu Tiểu Hoa đó. Nhà họ Lưu ở ngay con hẻm bên cạnh mình ấy. Con cái nhà lão Lưu nào cơ? Thế sao mà được? Anh con thực sự đang qua lại với nó sao? Con gái nhà lão Lưu đó đâu có nằm trong danh sách con dâu của Phượng Mai này đâu. Chắc chắn rồi. Lần trước khi con đi phố với bạn học, con còn thấy anh trai mua khăn choàng cho Lưu Tiểu Hoa nữa. Hai người họ còn đi xem phim với nhau. Hành động thân mật lắm. Không đời nào, tuyệt đối không để con gái nhà lão Lưu bước chân vào cửa nhà mình. Đối tượng này của anh con, mẹ không đồng ý. Cô ta thừa biết mẹ mình tuyệt đối sẽ không vừa mắt Lưu Tiểu Hoa. Nhưng anh trai thích mà. Chúng ta biết làm sao giờ? Mẹ cũng đâu phải không biết tính của anh ấy. Hơn nữa bố bây giờ lại thế này. Sau này đợi khi con đi hạ hương, anh con tiếp quản công việc, thì anh ấy tìm đối tượng kiểu gì liệu có còn nghe lời mẹ nữa không? Anh con không giống con đâu mẹ biết không? Bất kể làm quyết định gì, đều là vì tốt cho hai mẹ con mình. Đương nhiên con sẽ không làm trái ý mẹ. Nhưng anh trai thì khác. Triệu Phượng Mai càng nghe lông mày càng nhíu chặt. Suy nghĩ vốn kiên định cũng bất giác bắt đầu lung lay. Ngay lúc này, ngoài cửa phòng bệnh đột nhiên vang lên tiếng gõ cửa dồn dập. Cậu, sao cậu lại tới đây? Chẳng thèm để ý đến lời hỏi của cháu gái, Triệu Phú Quý vừa vào đã đi thẳng về phía Triệu Phượng Mai. Chị cả, anh rể sao rồi? Bác sĩ nói thế nào rồi? Thấy em trai xuất hiện, vành mắt Triệu Phượng Mai lại đỏ lên. Phú Quý à, anh rể em, bác sĩ nói tình hình anh rể em không được tốt lắm. Nếu trong vòng 24 giờ mà không tỉnh lại, có lẽ sẽ thực sự không qua khỏi được. Sao lại nghiêm trọng thế? Rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì? Tô Hồng Hà đứng ở cửa, nhìn người cậu, lại nhìn sang mẹ mình. Con đi lấy nước nóng đây, mẹ và cậu cứ thong thả nói chuyện. Triệu Phượng Mai gật đầu. Dù bình thường Triệu Phượng Mai là người rất trọng sĩ diện, nhưng đến nước này rồi, trong lòng bà ta cũng vô cùng hoảng loạn. Con trai vừa mới đi xem mắt xong. Triệu Phú Quý lần này vào thành phố, một là để thông báo cho Triệu Phượng Mai về uống rượu mừng, hai là muốn kiếm chắc chút lợi lộc từ bà chị này. Chưa kịp cảm thán, Triệu Phú Quý đã bị chuyện công việc trong lời Triệu Phượng Mai làm cho sao nhãng. Chị cả, chị bảo Hoành Trí và Hồng Hà đều báo danh hạ hương rồi sao? Phải đó. Còn chẳng phải tại con nhỏ nghiệt xúc Tô Hồng Ngọc đó sao? Đều là chuyện tốt mà nó làm đấy. Triệu Phú Quý chớp chớp mắt, trong lòng bắt đầu tính toán. Công việc ở thành phố, ai mà không muốn chứ? Triệu Phú Quý cũng thèm lắm. Chỉ tiếc là trước giờ không có cơ hội. Nhưng bây giờ, hắn nuốt nước bọt. Triệu Phú Quý đè nén sự thèm khát trong lòng,